Rồi. Đang du lịch. Con cậu là đi du lịch. Mình đi du lịch Hội An và Vũ cũng ổn. Anh ăn đi. Ăn thử taco cá đi. Bị đậm. Đậm của Cá luôn á? Ừ. Cá to. Cái đường ấy. Ngon à? Bánh bao kiểu burger. Bao burger. Nó giống là bánh mì xíu xíu nhưng mà nó là rau. Tôi có expect được món này là biết nó sẽ wow không vậy? Như cái này wow. Taco wow. Đây là món mà wow. Đến ăn cơm này chắc là to này. Xin giới thiệu các bạn, đây là món cơm. Cơm thịt nướng. Đó, thịt nướng, giống cơm trộn Hàn Quốc phiên bản Việt Nam nhỉ? Là cơm và rau. Phải ăn mới biết được. Đây là món bao nhiêu tôi đã ăn sắp một quán. Em nhớ đến cái bánh sinh nhật ngày nhất của mình ăn. Đúng rồi đấy. Và đây là dấu hiệu của việc chúng tôi đã về tới nhà.
Ăn đây ạ. Bác rồi đi. Do là tình hình công việc của người dân đà nẵng của một độ chi phí phần trăm một chuyến đi sâu hơn quanh các cảnh quan sự phát triển đô thị. Cảm ơn ạ. Dùng áo anh không kìa. Lượng chi thêm.
khác đi. Ok. Xin chào mọi người. Sau một hồi đội mưa từ Đà Nẵng đến đây thì mưa đã ngớt như chúng tôi. Để giới thiệu với các bạn Tri Team. Đây là chặng mới của anh chị. Lấy bụi ở trong cái lá lên cái lá đấy xinh chưa. Bên đấy là rosé. Này cắt rồi. À, xinh rồi.